Xin kính chào tất cả anh em trong ngành nhôm kính. Tôi là Nam đến từ công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Ngày hôm nay tôi xin gửi đến anh em video về một sản phẩm cực kỳ mới của năm 2020. Đó là máy cắt nhôm hai đầu F99 CNC. Trên hình là các bạn đang thấy một con máy cắt hai đầu F99 CNC với một hệ thống khung bệ để đỡ đầu máy cực kỳ chắc chắn. Hoàn toàn được làm bằng những thép hộp dày to, chứ không phải là những cái máy cỏ sử dụng những cái tôn để quay vào như là anh em thấy trên thị trường. Đấy, về tổng quan thì cái chiếc máy được sơn tĩnh điện 100%, với hai màu chủ đạo là một màu ghi sáng và một màu xanh ngọc lục bảo phần thân. Đây là màu độc quyền của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Hiện nay thì cũng có một số những cái đơn vị người ta đang nhái theo, tuy nhiên là trông rất là dại máy. Anh chị em nhìn hàng công ty nó cũng sẽ khác rất là nhiều. Đấy, anh chị em có thể thấy đây một chiếc máy được với hai cái chụp bảo vệ được lên số thẳng đứng, và chiếc máy gồm đầy đủ những cái hệ thống piston, tất cả là piston đúc liền khối anh chị em nhé. Đấy, đầu thứ hai này, đầu thứ hai có hai piston để kẹp phôi, và đầu thứ nhất là một piston để kẹp phôi. Tất cả là dùng piston đúc hết. Thân máy được làm bằng những cái thép hộp cực kỳ to, cực kỳ dày. Đấy, chứ không phải là quây tôn như anh chị em thấy. Và đây là hệ thống điều khiển CNC của máy. Đây là hệ thống giá đỡ, được gồm những con lăn màu đỏ này là những cái con lăn dùng nhựa ABS rất là bền. Những cái hệ thống xích cũng là những loại xích cực kỳ tốt, chất lượng cao, và chúng ta có thể nhẫm lên thoải mái. Với một người 80 cân thoải mái nhẫm lên mà không hề bị gãy. Đấy, ngoài ra đây là hệ thống đường ray của máy. Anh chị em có thể thấy đây là hệ thống ray đường phi 42 với thân máy được hàn một tấm thép dày 1 phân ở hai phần dưới với đường ray, sau đó được điện CNC để đánh thăng bằng, chứ không phải như là những cái máy cỏ người ta sẽ cân máy bằng những cái lá thép mỏng, chỗ lõm thì người ta đệm vào. Đấy thì độ chính xác nó không có, và máy cắt về lâu về dài sẽ độ chính xác nó sẽ không cao. Đây là phía đằng sau của máy. Đây là hệ thống piston để quay góc. Đấy, anh chị em thấy tất cả piston này, từ piston quay góc này, từ piston quay góc đến piston đẩy lưỡi thì đều là những piston đúc liền khối hết, hàng xịn hết. Đấy, hàng Besten, hàng cực kỳ chất lượng cao. Đấy, đây là những cái can dầu hàng chất lượng cao, được có hai hệ thống màng lọc, hai lớp màng lọc đảm bảo không bao giờ có dầu để chui vào những cái ống dẫn gây tắc vòi dầu. Đấy, còn đây là hệ thống chuyển động của hệ thống CNC, hệ thống bánh răng để điều khiển. Đây là hệ thống bơm dầu, bôi trơn dây. Tiếp theo đây tôi xin giới thiệu về cái hệ thống tủ điện của chiếc máy cắt hai đầu F99 CNC này. Anh chị em có thể thấy tất cả hệ thống điện đều dùng hàng zin chính hãng 100% với những cái thiết bị của Delta. Như đây này, anh chị thấy chiếc PLC của hãng Delta cực kỳ là tốt, hàng Đài Loan chính hãng, với những cái hệ thống rơ le trung gian và những cái chữ van điện tử được đặt riêng từng khoang một để đảm bảo là tách biệt với nhau phần điện và phần hơi để đảm bảo cái sự an toàn. Đấy, đây là bộ đuổi nguồn và những cái hệ thống điều khiển với những cái quạt gió để làm mát, rất nhiều quạt gió để làm mát. Và sau đây tôi xin vận hành máy cho anh chị có thể thấy được cái tính năng của máy cắt hai đầu F99 CNC đời 2020 này. Đấy, anh chị thấy đây là bảng điều khiển. Đây là hệ thống bằng tiếng Anh hết nhé. Tôi có thể thao tác qua cho anh chị thấy. Đây là chúng ta có thể quay góc. Đây là chọn chế độ đầu trái và đầu phải, đầu trái, hoặc là cắt cả hai đầu. Đây là chọn đầu máy. Tôi có thể quay cho anh chị xem. Đây là 45 độ ngửa ra. Đấy.
Đây là đầu thứ nhất này, 40 độ người ra. Đấy, rất là êm. Tốc độ chuyển đầu máy, chuyển góc cắt có thể điều chỉnh được qua những cái piston hơi. Và đây là chúng tôi có thể, đây là tính năng đặt kích thước để có thể di chuyển đầu máy tự động. Đấy, anh chị em thấy. Sau đây tôi xin phép thao tác vận hành máy để cho anh chị có thể nắm qua được về cái tính năng của cái máy cắt CNC này. Như anh chị thấy, đây là bảng điều khiển của máy. Đây là chiều dài của đường cắt. Đây là chiều cao của cây nhôm. Đấy, chúng ta ví dụ như chúng ta đang cắt là đầu máy đang quay là 90 độ. Đây là hai đầu máy quay 90 độ. Thì chúng tôi đang để chiều dài cắt là 1000. Thì cái máy nó đang di chuyển ra 1000. Ví dụ như bây giờ tôi quay về góc 145 độ ngửa ra hai đầu máy. Và tôi nhập đấy, anh chị có thể thấy là cái chiều dài nó sẽ tự cộng trừ nhân chia và nó tự thay đổi được cái chiều dài. Ví dụ là tôi sẽ điều chỉnh cái chiều cao của cái nhôm, ví dụ là 50 mm chẳng hạn. Đấy, thì là cái chiều dài nó sẽ tự nhảy cho chúng ta. Khi mà quay góc 135 độ, chúng ta không phải cộng trừ gì cả, chúng ta chỉ việc đo chiều cao của cái nhôm thôi, là máy nó sẽ tự hiểu và nó sẽ tự di chuyển đến cái khoảng cách mà chúng ta cần cắt. Nó rất tiện, nhưng không phải như những cái máy mà hàng rẻ tiền anh chị em phải nhập và phải cộng trừ nhân chia, rất là mất thời gian và rất dễ nhầm lẫn. Đấy, sau đây tôi xin cắt góc 90 độ cho anh em xem. Đấy, đầu máy đang quay về 90 độ. Đấy, tất cả tự động và rất cực kỳ êm ái luôn. Bây giờ tôi sẽ quay về góc di chuyển chiều dài. Đây là góc 90 độ 450. Đây, tôi sẽ khởi động máy. Đây, và tôi sẽ cắt. Máy sẽ tự động cắt. Sau khi cắt, máy sẽ tự động nhả ra. Đấy, anh chị em nhìn thấy đây, nước cắt cực mịn mà không có một chút bao viên nào cả. Đấy, chị em phải thấy đây là Tiba Quảng Đông dày 2,2 mm, hoàn toàn là cực mịn và không hề có một chút gợn nào, một chút bao viên nào. Nước cắt cực kỳ ngọt. Đấy, sau đây trên đây tôi vừa mới giới thiệu cho anh em chiếc máy cắt hai đầu F99 CNC đời 2020. Đây là kho máy của công ty cổ phần xuất nhập khẩu Factor Việt Nam. Địa chỉ tại bến xe Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội. Và kho miền Nam là 621 đường Xa Lộ, Hà Nội, quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Anh chị em có nhu cầu mua máy hoặc tư vấn về máy xin vui lòng liên hệ với tôi là Nam theo số điện thoại là 0982 533 223. Anh chị em hãy đăng ký kênh để xem được nhiều video mới về những cái sản phẩm mới của ngành máy cắt nhôm. Xin cảm ơn.